Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với một nữ sĩ quan sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13.6 mà hầu hết những người chơi theo thiên hướng phòng thủ căn cứ phải có ở trong bản cập nhật năm nay. Và chúng ta sẽ cùng xem cô nàng này đến từ binh chủng nào và điều gì khiến cô lại đặc biệt đến như vậy. Rồi, let's go. Rồi, trước khi mà bắt đầu vào phần nội dung chi tiết của video và phần giới thiệu về sĩ quan thì có lẽ là xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình để động viên và ủng hộ mình ra thêm nhiều video clip hơn nữa nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với nhân vật chính của ngày hôm nay, đó là một nữ sĩ quan của các binh đoàn lục quân ở trên mặt đất, cụ thể là dành cho các đơn vị xe tăng. Và bây giờ chiếc xe tăng sẽ có khả năng phòng thủ rõ ràng hơn so với những cái đơn vị pháo binh như ngày trước. Tại sao lại có cái điều này? Là bởi vì theo cái triết lý của nhà phát hành thì có lẽ rằng họ không muốn đầu tư quá nhiều vào các sĩ quan chuyên hướng phòng thủ căn cứ để khiến cho người chơi có thể theo hướng là lối chơi của các con rùa, mà thay vào đó thì họ muốn đa dạng hóa các lối chơi này bằng cách là đưa một sĩ quan có khả năng phòng thủ căn cứ vào trong các đơn vị xe tăng. Và có lẽ là với triết lý như thế này thì trong tương lai chúng ta sẽ lại thấy một nữ sĩ quan phòng thủ căn cứ nhưng ở cho các đơn vị bộ binh thì sao? Ok, điều đấy thì cũng không ai có thể là đoán trước được điều gì trong tương lai. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi chi tiết vào cô nàng này. Cô nàng này có tên là nhà thiết kế Hoa Hồng Gai, kiến trúc sư Hoa Hồng Gai, tên chính xác là như vậy. Và cũng lại có chữ gai giống với cô nàng Bá Tước Gai của chúng ta đã xuất hiện khá là lâu. Và cô nàng này cũng có khả năng phòng thủ căn cứ và dành cho các đơn vị là xe tăng. Rồi chúng ta sẽ xem cô nàng này như là cũng là một chị em sinh đôi, chị em cùng cha khác mẹ này của cô nàng Bá Tước Gai thì phải. Ok, rồi đây là sĩ quan ở thế hệ thứ 5 thì rõ ràng là chúng bây giờ sẽ chỉ có xuất hiện những sĩ quan ở thế hệ thứ 5 đi thôi, chứ bây giờ mà đẻ ra thêm một nữ sĩ quan của thế hệ thứ 3 hoặc là thứ 2 thôi thì chắc là không ai nâng cấp nữa rồi. Yeah. Cô nàng này có 3 cái thẻ thuộc tính. Đầu tiên là chỉ dành cho các đơn vị xe tăng và trực thăng, các bạn lưu ý nhé. Cái thứ hai là có khả năng đồn trú và có khả năng phòng thủ cực mạnh. Đấy là theo những gì mà cái thẻ mô tả này nó giới thiệu. Và để sở hữu được cô nàng này thì chúng ta rất đơn giản thôi. Chúng ta sẽ chỉ cần là tiêu diệt 10 cái lô cốt hắc quạ level 6 trở lên là đã có thể mở khóa được cô nàng này rồi. Và như các bạn đang được nhìn thấy đây, mình sẽ tiến hành mở khóa cô nàng này cho các bạn xem. Đấy, Gridlock Architect. Đấy, kiến trúc sư Hoa Hồng Gai, nghe rất hay, tên rất đẹp. Rồi, mình sẽ nâng cấp thử cô nàng này lên level 30 và sẽ đi tìm hiểu về bộ kỹ năng của cô nàng này cùng nhau nhá. Đấy. Rồi, đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này thì triển khai cho cả bộ binh hoặc là pháo binh đều được cả. Thì sẽ cung cấp một cái lớp khiên cho đơn vị lính này với cái hệ số là 2000 trong vòng 5 giây. Đấy, và khi mà đơn vị này được đồn trú ở trong căn cứ thì lại tăng sát thương cho quân đoàn đồn trú ở trong căn cứ lên 5%. Wow, một cái khả năng tăng cường khả năng tấn công cho các binh đoàn khác nằm ở trong căn cứ của các bạn ạ. Cho nên đây là một trong số những kỹ năng mà làm lên tên tuổi của cô nàng này. Và mình nói ở ngay đoạn đầu của video clip là phải có dành cho những người chơi thiên hướng về phòng thủ, nếu như chúng ta muốn gia cường thêm khả năng tấn công của các đơn vị nằm ở trong căn cứ của các bạn nhá. Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng chỉ chuyên dành cho các hệ xe tăng và trực thăng thôi, là tăng cường hỏa lực cho đơn vị xe tăng và trực thăng của đơn vị lính của sĩ quan này lên thêm 20% và sát thương thêm 15% nữa. Nếu như các bạn chưa có nhiều điều kiện để thức tỉnh được cô nàng này thì cái kỹ năng này cũng rất xứng đáng để chúng ta có thể học tập và kế thừa cho các sĩ quan hiện có của các bạn nhé. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng phòng thủ, có thể được học cho tất cả các loại binh chủng, bao gồm là bộ binh, pháo binh và xe tăng. Đó là tăng cường độ bền lên đến 30% và kháng sát thương 10%. Một kỹ năng phòng thủ cực mạnh. Mình đánh giá rất mạnh bởi vì vừa tăng cường độ bền lại tăng cường kháng sát thương nữa, mà nó lại có cái thẻ là thẻ phòng thủ
Thế cho nên là chúng ta có thể học tập cho những đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, hoặc là những đơn vị xe tăng hạng xe tăng hạng trung, hoặc mình xin lỗi, xe tăng chiến đấu chủ lực. Đấy, để có thể gia cường thêm được một chút độ bền và kháng trong quá trình mà chúng ta chiến đấu ở ngoài cánh đồng. Nhưng mà đơn vị xe tăng hạng siêu nặng sẽ là những cái đơn vị mà phù hợp nhất. Rồi, kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng cân bằng. Đó là tăng cường đòn tấn công thường và kháng của đòn tấn công thường lên 25% mỗi loại. Cái kỹ năng cân bằng này được học tập cho tất cả các loại binh chủng. Cho nên cái này các bạn hoàn toàn có thể triển khai cho các đơn vị pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong, hoặc là xe tăng hạng nhẹ, hoặc thậm chí là trực thăng học tập đều được. Bởi vì những cái đơn vị này chúng ta sẽ có những người chơi đi chuyên theo đường sát thương của đòn tấn công thường, thì chúng ta học kỹ năng này khá là ổn. Đặc biệt đây là một kỹ năng mà có thẻ là cân bằng, cho nên là chúng ta có thể cân bằng với những cái kỹ năng khác mà các bạn đang có. Ok. Rồi, kỹ năng chiến thuật, kỹ năng thức tỉnh. Khi mà chúng ta đã có 4 cái kỹ năng ban đầu này lên level 5 thì chúng ta sẽ đánh thức được cô nàng này. Thì kỹ năng này mới là cái kỹ năng làm lên tên tuổi của cô nàng nữ kiến trúc sư hoa hồng gai của chúng ta. Đó. Đầu tiên là nó gia cường khả năng kháng của đòn tấn công kỹ năng, kháng sát thương kỹ năng sĩ quan cho các đơn vị xe tăng và trực thăng thêm 20%, và kháng của đòn tấn công thường thêm 20% nữa. Đấy, đây là kháng riêng cho cái đơn vị binh chủng khi chúng ta triển khai cô nàng này. Nhưng cái này mới là cái điều đặc biệt này. Khi đồn trú ở trong căn cứ đấy, thì tăng cái kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 30% nữa. Đấy, kháng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 30% nữa, và kháng của đòn tấn công thường lên thêm 30% nữa. Như vậy là với những đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là pháo binh, khi mà tấn công bằng các đòn tấn công thường vào căn cứ của các bạn ấy, thì nó cũng bị giảm đi 30%. Còn nếu như mà các đơn vị đấy bắt đầu xuất skill, xuất kỹ năng, thì nó cũng lại bị giảm đi 30% nữa. Đây là một trong số những kỹ năng rất đáng giá, và mình đánh giá rất cao cô nàng này. Mặc dù là chỉ triển khai cho xe tăng, nhưng mà nếu như các bạn nào sắp xếp bố trí đội hình thật khéo thì chúng ta hoàn toàn có khả năng là tối đa hóa được lợi ích của bộ kỹ năng này. Rồi, thế thì đọc qua cái bộ kỹ năng này thì cô nàng này sẽ phù hợp với ai nhất? Với các kỹ năng hiện có thì bá tước gai là một trong số những sĩ quan khá là tuyệt vời khi đi kèm với nữ kiến trúc sư hoa hồng gai của chúng ta. Cô nàng này có khả năng cũng tăng được cái kháng sát thương của đòn tấn công thường lên 10%, nâng tổng số cái kháng sát thương từ đòn tấn công thường này lên 40% nhé. Xong sau đó cô nàng này còn có khả năng lấy được 15% hệ số khiên của tất cả các sĩ quan đang đồn trú ở trong căn cứ. Đấy, đang đồn trú ở trong căn cứ đấy, thì mình lấy ra 15% cái lượng khiên đó để tạo ra một cái lớp bảo vệ cho căn cứ của các bạn khi mà mình bị tấn công. Cho nên với cái hệ số khiên là 2000 ở đây đấy, cộng với bản chất khiên của nữ bá tước gai, chúng ta cũng có thêm 1500 nữa. Thế thành nâng tổng số lên 3500, và 15% của cái 3500 này sẽ được tạo thành lớp khiên để bảo vệ căn cứ cho các bạn nữa. Đấy, chưa tính là cái kỹ năng của bá tước gai lại tăng cường thêm hỏa lực là 8% trong 4 giây. Nó rất gần so với cái kỹ năng tăng cường sát thương 5%. Nên đây là một trong số những cặp bài trùng mà mình đánh giá rất cao ở trong cái bản cập nhật 13.6 này. Rồi, các bạn cũng có thể nhìn thấy ngay cái phần tư vấn sĩ quan mà hệ thống đã đưa cho các bạn. Ở đây là cái cặp đôi mà chuyên về phòng thủ trong căn cứ, chính là gì? Nữ kiến trúc sư hoa hồng gai cộng với bá tước gai của chúng ta là một cặp bài rất đẹp dành cho các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, khi chúng ta có thể tận hưởng được cái lượng độ bền rất lớn từ đơn vị này. Ngoài ra thì các bạn có thể triển khai cho xe tăng chiến đấu chủ lực cũng được. Đấy, để đồn trú. Nếu như chúng ta không có đơn vị xe tăng hạng siêu nặng thì lượng độ bền của xe tăng chiến đấu chủ lực nó cũng bù đắp được phần nào thành cái lớp khiên bảo vệ chúng ta. Ok. Rồi. Sorry các bạn. Quay trở lại đây một chút. Rồi, với những cái kỹ năng như thế này thì mình đánh giá là sẽ có sự trở lại của cô nàng bá tước gai khi đi kèm với nữ sĩ quan này rồi, đúng không? Và như vậy trong một cái đội hình tổng thể gồm cái 5 cái đơn vị lính thì có lẽ chúng ta sẽ dành cho 3 slot dành cho các đơn vị pháo binh và 2 vị trí dành cho các đơn vị xe tăng.
Đấy, hoặc thậm chí các bạn có thể triển khai cái cặp đôi đang có là ông chú Ivankov cộng với lại cô nàng nữ chiến binh thiết giáp để tận hưởng cái khả năng các kỹ năng thức tỉnh của hai sĩ quan này khi mà nâng cái tổng số lượng kháng sát thương kỹ năng sĩ quan dành cho căn cứ của các bạn lên đến con số là 100%. Một con số rất rất lớn các bạn ạ. Đấy, 100% kháng sát thương kỹ năng sĩ quan nó sẽ khiến cho căn cứ của các bạn cực kỳ là cứng cáp. Đồng thời là hai cái sĩ quan này nó cũng có cái lượng khiên là ở đây là 1.500 đến từ nữ chiến binh thiết giáp cộng với lại 1.800 đến từ anh chàng ông chú Ivankov. Tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho lượng hệ số khiên được tạo ra trong quá trình phòng thủ căn cứ của các bạn cộng thêm với 3.500 từ cặp đôi trước, đúng không ạ? Cộng với lại 3.300 từ cặp đôi này, nó sẽ nâng đến lên con số là khoảng 6.500, 6.800, gần 7.000. Và lấy 15% của 7.000 đó để bù đắp vào cái lượng độ bền bị mất đi ở trong căn cứ của các bạn khi mà chúng ta bị tấn công. Nó sẽ là một cái lớp khiên khá là cứng đấy. Đó. Cụ thể là những cái xe tăng mà của những cái con cá voi nữa, khi mà lượng độ bền cực kỳ cao nữa thì các căn cứ này khá là cứng đấy. Và để đốt cháy được các căn cứ này thì cũng khá là mướt mải. Nhưng mà cái việc xuất hiện nữ sĩ quan nữ kiến trúc sư hoa hồng gai này mình cũng đã có được cái dự đoán từ trước, bởi vì ở bản cập nhật 13.5 vừa rồi là chúng ta đã xuất hiện được một cái vị sĩ quan chuyên về tấn công, chuyên về công thành, có khả năng đốt cháy các căn cứ rất nhanh, rất khỏe dựa trên lượng độ bền tối đa của mục tiêu. Ngoài ra còn có khả năng tăng cường hỏa lực cho những đơn vị đứng xung quanh nữa. Cho nên là anh chàng này xuất hiện sẽ cần phải có một sĩ quan đối trọng lại với sự xuất hiện của anh chàng này. Cho nên một nữ sĩ quan phòng thủ căn cứ đến thời điểm này là hợp lý. Đó. Và mình vẫn chưa thấy có một cái sự phá cách trong quá trình thiết kế các kỹ năng của các sĩ quan ở trong cái bộ máy thiết kế của nhà phát hành. Hy vọng là trong tương lai thì nhà phát hành sẽ có cái sự sáng tạo nhiều hơn nữa để có thể đem đến một nữ sĩ quan hoặc là một vị sĩ quan mới có nhiều các cái chiêu thức đặc biệt hơn nữa để giúp cho đa dạng hóa hơn ở trong trò chơi game này nha. Rồi, nếu như các bạn là những cái máy chủ mới, những người chơi ở thuộc các máy chủ mới thì có lẽ cô nàng này sẽ phải dành về sau thôi. Mình cũng không khuyến khích các bạn nâng cấp lắm. Trong trường hợp là chúng ta chưa có một sĩ quan thức tỉnh nào cả thì các bạn cứ nên focus vào anh hùng nhân dân hoặc là Dạo Anh, là một trong số những sĩ quan có khả năng gây ra sát thương rất lớn, và rất đa dụng, sử dụng được trong nhiều cái tình huống chiến thuật, sẽ tốt hơn rất nhiều so với cái nữ sĩ quan hoa hồng gai của chúng ta. Ok, còn trong trường hợp mà các bạn đã có được đủ các sĩ quan mà có khả năng tấn công ở ngoài cánh đồng mở thì bây giờ chúng ta muốn quan tâm về cái độ phòng thủ trong căn cứ thì cô nàng này cũng là một lựa chọn rất đáng cân nhắc để chúng ta có thể triển khai trong căn cứ của mình ngay thời điểm khi các bạn đang có cái sự lựa chọn. Ok, còn đối với những người chơi ở các máy chủ cũ, khi các bạn đã có quá là thừa các cái tượng vàng mà chúng ta chưa biết đầu tư vào đâu thì đây là một trong số những lựa chọn rất đáng giá để cho căn cứ của bạn cứng cáp hơn nữa nha. Còn việc đau đầu của chúng ta bây giờ là bố trí cô nàng này vào trong đội hình của mình như thế nào. Suy phải cân nhắc giữa cả phóng viên, ông chú Ivankov, nữ chiến binh thiết giáp và bá tước gai, những cái đơn vị mà chuyên về phòng thủ căn cứ, và chưa kể đến những cái sĩ quan dành cho pháo binh nữa cơ. Khá là đau đầu đấy nhỉ. Còn nếu như chúng ta sử dụng sĩ quan này thì sẽ học tập những cái kỹ năng gì? Dĩ nhiên là sẽ phải tối đa hóa được lượng khiên này để chúng ta có thể giúp cho bá tước gai lấy được lượng khiên bù đắp vào căn cứ của chúng ta nhiều hơn. Cho nên là mình sẽ cố gắng là học tập những cái kỹ năng mà có chuyên về khả năng phòng thủ và cái cân bằng mà cho khả năng tăng cường độ bền lớn. Đấy, ví dụ như là những cái kỹ năng như thế này. Nhưng mà dĩ nhiên là không phải kỹ năng này, là bởi vì chỉ học cho pháo thôi. Mình cứ tìm một cái kỹ năng nào đó. Đây này. Đấy. Ok. Đấy, nó có khả năng tăng cường về độ bền lớn như thế này này. Đấy, học nhá. Đấy, ví dụ như đây mình sẽ học cho các bạn xem. Cộng thêm với một kỹ năng dạng phòng thủ nữa. Phòng thủ thì mình cứ chọn một cái kỹ năng mà tăng cường độ bền lớn để mình đang đồn trú trong căn cứ mà. Đấy. Còn nếu như trong trường hợp mà các bạn đưa nó ra ngoài cánh đồng để chiến đấu ở ngoài chiến trường thì có lẽ là mình nghĩ là không lên đâu. Vì dành cho xe tăng chiến đấu chủ lực hoặc là xe tăng hạng siêu nặng, khi các bạn muốn đấm nhau ở ngoài chiến trường thì cặp đôi hùng ca bình minh đấy
và mới lại thủ vệ thiết thành sẽ là những cặp đôi tuyệt vời hơn. Đấy nhá, như vậy là chúng ta khá là dễ chơi, bởi vì cô nàng này chỉ nhằm mục đích phục vụ cho chúng ta đồn trú ở trong căn cứ và tăng cái lượng kháng lên thôi. Còn ngoài ra nếu như các bạn không muốn phòng thủ căn cứ nhiều quá thì chúng ta có thể học tập kỹ năng. Kỹ năng này rất là đáng giá dành cho những đơn vị xe tăng hạng nhẹ hoặc là trực thăng. Còn kỹ năng này thì là phù hợp cho tất cả các loại xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc thậm chí là cả xe tăng hạng nhẹ nếu như chúng ta build theo đường sát thương kỹ năng sĩ quan. Còn ngoài ra thì có thể cân nhắc cái này, đây là về sau thôi. Hai cái này là hai kỹ năng mà chúng ta cân nhắc đầu tiên, trong đó cái này là cái được ưu tiên tốt nhất này. Ok rồi, với những thông tin như vừa rồi thì các bạn nghĩ là trong tương lai thì nhà phát hành sẽ tung ra tiếp những sĩ quan như thế nào và meta của trò chơi sẽ thay đổi ra làm sao thì hãy để lại ở phần bình luận nhé. Và đừng quên tham gia chương trình hội viên của Hatch Game để ủng hộ mình ra thêm nhiều video clip hơn nữa nhé. Còn cảm nhận của các bạn như thế nào cũng hãy để lại phần bình luận, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm để tìm hướng xem là bố trí sĩ quan này trong đội hình của chúng ta như thế nào nhé. Còn bây giờ video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.